Từ ngày gắn bó với ông nội Minh, bà Mẫn hầu như chưa từng được ăn hải sản. Chỉ cần thoáng thấy mùi tanh, ông đã cau có khó chịu, và bà thì chưa bao giờ dám trái ý. Minh đưa mắt nhìn mẹ, trong ánh nhìn của bà Hiền, dường như thấp thoáng một nỗi buồn lẫn chút hối tiếc. Đặt đũa xuống, bà Mẫn khẽ cất lời, như đang trò chuyện với chính mình. Mới 18 tuổi bà đã bước vào cuộc hôn nhân ấy, rồi chọn mấy chục năm chỉ quanh quẩn với những món chồng thích, chưa một lần tự do nấu thứ mình muốn ăn. Khoảnh khắc đó, ánh mắt bà Hiền bỗng sáng lên. Bà nghiêng người sang, dịu dàng nói, mẹ à, hay là mẹ về sống cùng con? Ở mãi với bố thế này, mẹ chịu nhiều khổ quá. Bà Mẫn khựng lại, trầm ngâm một hồi rồi xua tay. Mẹ đi thì dễ, nhưng ông ấy đâu để yên cho các con. Thôi, mẹ quen rồi, không muốn phiền đến ai. Không nói nhiều, Minh chỉ gắp một miếng tôm hùm đặt vào chén của bà nội. Giọng cô chậm rãi nhưng kiên quyết, bà mới ngoài 60 thôi, vẫn còn thời gian để thay đổi. Chẳng lẽ quãng đời còn lại bà cứ phải chịu đựng như thế? Bà Mẫn thoáng sững người, nhìn gương mặt Minh mà bối rối. Giọng bà nhỏ đến mức như gió thoảng, nhưng chẳng phải người ta đều sống như vậy sao? Minh mỉm cười, mở điện thoại, đặt trước mặt bà. Không đâu bà. Bà xem này, nhiều phụ nữ tuổi 50, 60 vẫn chọn sống vui vẻ, làm điều mình thích. Có người 7, 80 còn đủ can đảm để rời bỏ cuộc sống ngột ngạt, đi tìm bình yên. Thậm chí họ còn khởi nghiệp, tạo giá trị cho bản thân. Bà Mẫn lặng lẽ ngắm nhìn từng gương mặt rạng rỡ trên màn hình, ánh mắt dần thay đổi. Từ ngỡ ngàng sang xúc động, rồi bỗng như có một làn hơi ấm len vào trái tim tưởng chừng đã nguội lạnh. Thật, có thể như vậy sao? Minh gật đầu, có chứ bà. Bất cứ lúc nào bà muốn, đều có thể bắt đầu lại. Nghe con cháu nói, trong lòng bà Mẫn dâng lên một cảm giác khác lạ. Trên đường về, ngồi bên ghế phụ, bà nhìn ra ngoài cửa kính. Trong ánh mắt xa xăm, khóe môi bà khẽ nở một nụ cười mỏng manh nhưng an yên.